Thầy là Nguyễn Quang Hưng và thầy là giáo viên phụ trách môn tiếng Anh 10. Okay, so in this today's lesson, we're gonna learn lesson 2 in unit 6, gender equality. Và trong lần này, bài giảng lần này sẽ tiếp tục với chủ đề gender equality mà chúng ta đang học ở trong bài 6, unit 6. Okay, so now let's get started. In this lesson, we're gonna learn 3 different things. First of all, we're gonna learn pronunciation. And in pronunciation, we're gonna learn word stress in 2-syllable words. Trước tiên chúng ta sẽ cùng nhau học về chủ đề trọng âm, và chủ đề trọng âm lần này có liên quan đến trọng âm ở những từ có 2 âm tiết. Next, we're gonna learn listening. And in listening, we're gonna learn and listen to a recording about the topic, same word or same page. Và ở trong kỹ năng nghe là kỹ năng thứ 2 mà chúng ta học trong ngày hôm nay, thì chúng ta sẽ cùng nhau nghe về chủ đề là liệu thù lao có đúng với công việc mà người ta đang phải làm hay không. Cùng một công việc nhưng mức thù lao có giống nhau hay không. And last but not least, we're gonna learn about reading. We're gonna read about gender equality issue. In particular, we're gonna read gender equality in employment. Và cuối cùng trong bài học ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau học về kỹ năng đọc. Trong kỹ năng đọc thì chúng ta sẽ cùng nhau đọc về một bài văn bản có liên quan đến một vấn đề về bình đẳng giới, đó là bình đẳng giới trong vấn đề tuyển dụng. Okay, so now let's get started with the very first part in the today's lesson, pronunciation. Okay, some of you may know word stress. For example, you know that prefer, the second syllable of the word prefer has the word stress. Các em đều biết rằng là đều có những cái ý niệm trong mình về chủ đề trọng âm. Ví dụ như là từ prefer, trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ 2. Hay là một từ khác, amazing. Trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ 2. Hay một từ khác đó là từ happy. Trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ nhất. Và từ tiếp theo đó là television. Trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ nhất. Chúng ta thì đều có những ý niệm về trọng âm hay là chủ đề về trọng âm trên tiếng Anh, nhưng thực sự thì một âm tiết nhận trọng âm là một âm tiết như thế nào? Okay, so what is a stressed syllable? Một âm tiết được nhận trọng âm là một âm tiết như thế nào? Okay, so now let's find out. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu nhé. Okay, so a stressed syllable is a syllable that is pronounced louder, longer, and higher than other syllables in a word. Vậy là một âm tiết nhận trọng âm là một âm tiết được phát âm to hơn, dài hơn và có cao độ cao hơn so với các âm tiết khác trong cùng một từ. And always remember, words that have more than one syllable have word stress. Chỉ có những từ mà có từ 2 âm tiết trở lên hoặc có nhiều hơn một âm tiết thì mới có trọng âm thôi. Vì thế nên các em nên ghi nhớ 2 điều này. Thứ nhất là từ âm tiết nhận trọng âm là một âm tiết được phát âm to hơn, dài hơn và cao hơn. Và chỉ có những từ có nhiều hơn một âm tiết mới có trọng âm. For example, I have the word gender. Trọng âm của âm tiết này, trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ nhất. Và như các em có thể thấy, nếu các em tra từ điển thì các em có thể thấy đây chính là cách phát âm của từ gender. Và nếu các em có thể nhìn thấy một ký hiệu ở trên này, đó chính là ký hiệu trọng âm. Ký hiệu trọng âm này đứng ngay trước âm tiết gen. Vì thế nên âm tiết gen là âm tiết nhậm trọng âm trong từ gender. Hay một từ khác đó là từ family. Trong từ family thì âm tiết
fan nhận trọng âm. Vì thế nên trong từ điển các em có thể thấy ký hiệu này ở trước âm tiết fan. Okay, so now I have a practice for you. Let's listen and mark the word stress in some words. Here I have some words. Enroll, housework, system, women, agree, college, gender, treatment, allow, and the last column, perform, equal, and promote. Okay, so now you can spend about 3 to 5 minutes marking the word stress for each of the word. Các em nên dành ra khoảng từ 3 đến 5 phút để cùng nhau làm và hãy cùng nhau đánh dấu những dấu trọng âm cho những từ dưới đây nhé. Okay, so here's the answer for the practice. Enroll, enroll, như các em có thể thấy âm tiết roll được phát âm to hơn, dài hơn và cao hơn so với âm tiết in. Vì thế nên roll nhận trọng âm trong từ enroll. Từ thứ hai ở đây nhận trọng âm và âm tiết thứ hai, đó chính là từ perform. Perform. Treatment. Treatment. Trong từ treatment, các em có thể thấy âm tiết treat được đọc to hơn, rõ ràng hơn, dài hơn và có cao độ cao hơn so với âm tiết ment. Vì thế nên từ này có trọng âm và âm tiết thứ nhất. Giống như từ treatment thì từ college cũng có trọng âm và âm tiết thứ nhất. Woman, âm tiết thứ nhất. Housework, trọng âm và âm tiết thứ nhất. Equal, equal, trọng âm và âm tiết thứ nhất. Và động từ allow có trọng âm lại vào âm tiết thứ hai. Allow. Tiếp theo, chúng ta có từ gender là một từ chúng ta đã học trong bài trước. Gender, trọng âm và âm tiết thứ nhất. Agree, agree, trọng âm của từ này nghe rất là rõ phải không nào? System, system, trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ nhất. And promote, promote, trọng âm của từ này rơi vào âm tiết thứ hai. Khi nhìn lại bảng này thì các em có rút ra được một nguyên tắc nào về trọng âm cho những từ có hai âm tiết hay không? Ok, bây giờ thầy có một bảng tổng hợp lại những gì chúng ta cùng vừa làm với nhau xong nhé. Như các em có thể thấy thì những từ có trọng âm và âm tiết thứ nhất thường là những từ có dạng từ là danh từ hoặc tính từ. Và những từ thường có âm tiết thứ hai là âm tiết nhận trọng âm thì thường có loại từ là động từ. Ok, và từ bảng này thầy có một nguyên tắc nho nhỏ để các em có thể sử dụng để làm bài tập đánh dấu trọng âm. And here's the rule. First, if a two-syllable word is a noun or an adjective, word stress is often on the first syllable. Nếu một từ có hai âm tiết là một danh từ hoặc một tính từ thì trọng âm của từ đó thường rơi vào âm tiết thứ nhất. And the second rule is if a two-syllable word is a verb, word stress is often on the second syllable. Khác với cả nguyên tắc ở trên thì nguyên tắc này lại nói rằng nếu một từ có hai âm tiết là một động từ thì trọng âm của từ đó thường rơi vào âm tiết thứ hai. Ok, nhưng tuy nhiên ở trong tiếng Anh thì lại có rất nhiều các ngoại lệ đối với trọng âm của từ. Vì thế nên thầy sau đây sẽ giới thiệu với các em một số các ngoại lệ về trọng âm của những từ có hai âm tiết. In English, there are many exceptions in word stress. Okay, so now let's look at some exceptions that we can have for two-syllable word and their word stress. For example, here I have 3 exceptions. The first exception is the word follow. Follow is a verb, but the word stress is on its first syllable.
Như các em có thể thấy, từ follow có loại từ ở đây là một động từ. Tuy nhiên thì trọng âm của nó lại rơi vào âm tiết thứ nhất. Rất là khác so với những nguyên tắc chúng ta vừa mới học, đúng không? And next we have finish. Finish. Trong từ finish giống như từ follow, âm tiết ở đây, âm tiết đầu tiên là âm tiết nhận trọng âm. Và còn một từ đặc biệt nữa thầy muốn giới thiệu với các em, đó là danh từ machine. Machine. Danh từ này mặc dù là danh từ nhưng lại có trọng âm rơi vào âm tiết thứ hai. Vì thế nên các em thường sẽ phải tra từ điển để học thuộc lòng cũng như là để nhớ các trọng âm trong mỗi từ nhé. Okay, so now let's move on to the second part in our today's lesson. And the second part in our today's lesson is listening. Same word, same pay. Và phần thứ hai trong bài học ngày hôm nay của chúng ta đó là kỹ năng nghe. Chúng ta sẽ nghe về chủ đề cùng một công việc nhưng liệu nhân công có được trả thù lao một cách bằng nhau hay không? And here's the picture. You can find this picture funny, right? Đây là một bức tranh vui trước khi chúng ta bắt đầu tìm hiểu về chủ đề nghe ngày hôm nay. As you can see, this woman is not very happy because the amount of money that she gets is not very big. Meanwhile, this man looks very happy because he seems very happy with the amount of money that he gets. So from this picture, how can you tell about our today topic for listening? Như các em có thể thấy ở trong bức tranh để chúng ta khởi động này, thì người phụ nữ này có vẻ không được vui lòng, không được hài lòng cho lắm vì đồng lương mà cô nhận được. Trong khi đó thì anh chàng này lại rất là vui vì những điều, vì một đồng lương mà anh ta nhận được khi mà làm công việc. Mặc dù họ cùng làm một công ty, vì họ có một bộ đồng phục giống nhau, nhưng tiền lương thù lao được trả thì lại rất khác nhau. Và hôm nay đó cũng chính là chủ đề cho bài nghe của chúng ta ngày hôm nay. Before we listen, I'd like to introduce to you some vocabulary that we're gonna hear in the recording. Trước khi chúng ta nghe thì thầy muốn giới thiệu với các em một số các từ vựng mà chúng ta có thể bắt gặp trong cuộc hội thoại phần nghe ngày hôm nay. The first word is wage. Wage. Wage có nghĩa là một số lượng tiền nho nhỏ mà chúng ta làm được, hoặc số tiền này thì được dùng để trả cho công sức lao động của chúng ta, thường là trong một thời gian ngắn, trong một tuần hoặc trong một tháng. And the next word is affect. Affect có nghĩa là ảnh hưởng lên một cái gì đó. The next word is address. Address. Thông thường thì các em chỉ thường biết đến từ address với nghĩa là địa chỉ của một gia đình nào đó, địa chỉ sống của một gia đình nào đó. Tuy nhiên thì từ address ở trong bài hôm nay chúng ta sẽ nghe lại có nghĩa là tìm hướng giải quyết cho một vấn đề nào đó. Và từ address ở đây là một động từ. The next word is the noun income. Income. Income hơi giống với từ wage một chút, nhưng income lại có nghĩa là thu nhập. Tất cả thu nhập của chúng ta bao gồm lương hoặc những khoản thu nhập khác đều có thể gọi là income. The next word is a verb, and this verb is encourage. Encourage. Và từ encourage có nghĩa là khuyến khích, động viên ai làm điều gì đó. Property. Property. Property có nghĩa là tất cả những của cải mà chúng ta có. Ví dụ như là một bộ máy tính, laptop, tiền bạc hay là bàn ghế, chúng ta đều có thể nói là property, của cải. The next word is inequality. Inequality. Trong bài 1 thì chúng ta đã cùng nhau học về danh từ equality, có nghĩa là sự công bằng. Khi chúng ta thêm tiền tố in ở đây làm cho từ
equality trở nên nghĩa đối lập, và từ inequality có nghĩa là sự bất công, sự không công bằng. And the last word that we have for today's listening is qualified. Qualified. For example, I say, I am qualified for that job. Khi thầy nói, tôi có đủ kinh nghiệm và có đủ khả năng để làm công việc đó. Từ qualified có nghĩa là có đủ kinh nghiệm, có đủ khả năng để đảm nhiệm một chức trách, một công việc nào đó. Okay, so now let's listen and choose the correct answers for each statement. Are these statements true or false according to the listening recording? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nghe bài nói và sau đó các em sẽ đánh dấu đúng hay sai cho mỗi nhận định nhé. Unit 6 Page 11 Skills Activity 3 Listen to the recording. Check if the following statements are true or false. Tick the correct boxes. Hello, and thank you for inviting me to talk about gender equality. Well, first, let's begin with equality in wages. Wage discrimination happens when workers are equally qualified and perform the same work, but some workers are paid more than others. Very often, wage discrimination affects women negatively. On average, women work more than men, but they earn much less. I can give you some information. Women perform 66% of the world's work, produce 50% of the food, but earn 10% of the income and own 1% of the property. In families where both parents work, for example, men and women spend about equal amounts of time working, but women still have to spend more time on housework. So, how are governments addressing the problem of inequality in wages? As far as I know, many countries now allow and encourage women to join the army, the police forces, and the fire services. On the other hand, more and more men are now working in jobs like nursing, cleaning, and childcare. And here's the answer. Number 1. The speaker begins his talk with gender equality in job opportunities and age. This is a false statement. Wage discrimination affects women negatively. This is a true statement. Đây, câu hỏi thứ hai, nhận định thứ hai là một nhận định đúng bởi vì nhận định này đã được nhắc đến chính xác trong bài nói. Number 3. Women work less than men, but they earn more. This is a false statement. Number 4. Married men and women spend about equal amounts of time working, but women have to spend more time on housework. Đây là một nhận định đúng, và giống như số 2 thì nhận định số 4 này đã được đề cập rất là chính xác trong bài nghe. Even now, women are not allowed to join the army, the police forces, or the fire services. Nhận định này là một nhận định không chính xác. And last but not least, more and more men are now working in jobs that are used to be considered suitable for women only. Ở thời điểm hiện tại thì rất là nhiều đàn ông được làm trong những ngành nghề mà hồi xưa chỉ dành cho phụ nữ mà thôi. Đây là một nhận định đúng bởi vì trong bài nghe người ta đã nhắc đến một số nghề như là nursing hoặc là cleaning. Nursing có nghĩa là việc chăm sóc, y tá, và cleaning nghĩa là việc dọn dẹp. Đây là những công việc mà hồi xưa thường là chỉ dành cho phụ nữ và giờ nam giới cũng đã bắt đầu đảm nhiệm những vai trò như vậy. Vì thế nên câu này là một câu đúng. Thầy chưa giải thích tại sao những câu 1, 3,
và 5 là sai, bởi vì thầy có một bài tập nho nhỏ cho các em sau. Okay, so now let's listen and correct the false statements. Và bây giờ các em hãy nghe lại bài nghe một lần nữa và sau đó sửa chữa những câu sai nhé. You should spend about 3 to 5 minutes listening again and correct the false statements. And here's the answer. Number 1, the speaker began his talk with gender inequality and job opportunities and age. Phần sai ở đây chính là phần thông tin có liên quan đến job opportunities and age. Phần thông tin chính xác mà các em phải chữa ở đây đó chính là wages, bởi vì từ wages được đề cập ngay ở đầu của bài nghe. Number 3, women work less than men but they earn more. Đây là một nhận định sai, bởi vì trong đoạn họ lại nói điều ngược lại. Women work more than men but they earn much less. More, much less. Và cuối cùng đó là câu nhận định số 5. Even now women are not allowed to join the army, the police forces and the fire services. Thậm chí đến thời điểm hiện tại thì phụ nữ không được phép gia nhập vào quân đội, vào bộ phận an ninh hay là các bộ phận về chữa cháy cứu hỏa. Đây là một nhận định sai, bởi vì ở trong bài nghe thì người ta có nói rằng governments today encourage and allow women to join the army, police forces and the fire services. Vì thế nên chúng ta có thể chữa câu này thành now women are allowed and encouraged to work and join the army, the police forces and the fire services. Let's continue our lesson today with reading skills. Nào chúng ta hãy bắt đầu và tiếp tục bài học ngày hôm nay của chúng ta với kỹ năng đọc. And for reading, this time we're gonna read gender equality in employment. Và chủ đề cho phần đọc, kỹ năng đọc của chúng ta ngày hôm nay đó là bình đẳng giới trong tuyển dụng. Okay, before we read, I have 2 pictures to begin the reading skills lesson today. Trước khi chúng ta đọc thì thầy muốn giới thiệu với các em 2 bức tranh. 2 bức tranh này sẽ liên quan đến chủ đề mà chúng ta sẽ đọc ngày hôm nay. Okay, my question is, what do they do? What do they do? What do this man and these women do? Of course, they are firefighters. In the past, firefighting is only a job considered suitable for men only, but now a lot of women are doing firefighters. Trước đây, như các em có thể thấy thì những người này làm nghề cứu hỏa, họ là những lính cứu hỏa. Và trước đây thì nghề lính cứu hỏa thường được coi là nghề chỉ dành cho cánh mày râu thôi. Nhưng giờ đây thì chúng ta đã có rất nhiều những người phụ nữ đang đảm nhiệm trọng trách này. And in today's lesson for reading, we're gonna read about a story about a woman that is a firefighter. So now, I'd like you to look at the vocabulary section before we begin reading. And your job now is to match each word with its definition. Here I have 5 words. Preference, preference. Sue, pursue. Loneliness, loneliness. And limitation. Okay, so now you spend about 5 to 10 minutes matching each word with its definition. And here's the answer. Preference comes from the word prefer. Như các đã biết thì từ preference đến từ từ prefer, và từ prefer có nghĩa là thích hơn, yêu thích hơn một cái gì đó. Và từ preference có nghĩa là sự thiên vị, yêu thích hơn một cái gì đó hoặc một ai đó so với cả một đối tượng khác. The next word is sue. Sue. Sue có nghĩa là kiện ai đó, khởi kiện ai đó. Sue somebody. Pursue. Pursue có nghĩa là theo đuổi.
một công việc, một ngành nghề nào đó. Loneliness. Như các em có thể nhận thấy thì từ loneliness này bắt nguồn từ lonely. Lonely là một tính từ có nghĩa là sự cô đơn, thì loneliness là danh từ sự cô đơn. A state of being sad and alone. And the last word that we have for reading section today is limitation. Limitation. The act of controlling something or restriction. Limitation có nghĩa là sự hạn chế một điều gì đó, hạn chế của một đối tượng nào đó. Okay, so now let's begin reading. First of all, I'd like you to quickly read the text and then choose the best title for the text. Here I have 3 options for you to choose. A. Brenda Beckham's childhood. B. A woman who did a man's job. And C. Gender equality in employment. You should spend 2 or 3 minutes quickly scanning the text and then choosing the best title for the text. The best title for the text is A Woman Who Did a Man's Job. Ở đây thì tiêu đề phù hợp nhất cho bài đọc ngày hôm nay đó chính là A Woman Who Did a Man's Job. Người phụ nữ làm công việc của một người đàn ông. Câu A là một câu chưa chính xác bởi vì câu A chỉ nói đến childhood, thời gian tuổi thơ của Bergman mà thôi, trong khi thời gian tuổi thơ của Bergman chỉ nằm ở đoạn đầu tiên của bài đọc. Tiếp theo, gender equality in employment là sự công bằng về giới trong việc tuyển dụng. Thì ở trong này, đoạn bài văn này thì lại không liên quan gì đến vấn đề về tuyển dụng và câu chuyện về vấn đề bình đẳng giới trong vấn đề về tuyển dụng, mà bài này chỉ liên quan đến câu chuyện cá nhân của Bergman mà thôi. Vì thế nên đáp án chính xác nhất ở đây là A Woman Who Did a Man's Job. Besides choosing the best title for the reading text, I also like you to decide if each statement is true or false or not given. Bên cạnh việc là chọn tiêu đề phù hợp nhất cho bài thì thầy cũng muốn các em dành một chút thời gian để nhìn vào những nhận định này và sau đó tìm thông tin cho bài và chúng ta sẽ xác định xem là nhận định nào là đúng, true, nhận định nào là sai, false và nhận định nào là không được đề cập trong bài. You should spend 3 to 5 minutes doing this. Các nên dành khoảng từ 3 đến 5 phút để làm công việc này. And here's the answer. Number 1. Brenda was never aware of gender preference in favor of boys. Đây là một câu không chính xác. False. Number 2. Brenda Bergman passed the written test. Đây là một câu không được đề cập. After failing the physical test, Brenda Bergman kept silent and went away. Đây là một câu sai. She and other female firefighters became the targets of laughter and anger from the co-workers and local people. Đây là một nhận định đúng. They paid a very heavy price to win equality. Đây là một nhận định đúng. Và cuối cùng, Brenda Bergman taught at the FDNY. Đây là một nhận định sai. Và sau đây thầy sẽ giải thích tại sao chúng ta lại có kết quả như bảng trên nhé. Okay, so let's look at the text again. When she was Brenda Bergman always dreamed of becoming a firefighter, although she was aware of gender preference in favor of boys. Ở trong bài này đã nhắc đến việc cô ấy luôn luôn ý thức được về sự thiên vị, về giới đối với đàn ông hoặc đối với những chàng trai. Vì thế nên nhận định này làm cho câu hỏi hoặc câu nhận định trong bảng là một câu nhận định sai. Tiếp theo, ở trong bảng thì có nói đến việc là Bergman đã ngừng cố gắng và sau đó bỏ đi. Thì ở trong này là vào bài này thì đây lại là một nhận định không đúng, bởi vì bài này có nói rằng Brenda didn't give up. Brenda đã không từ bỏ.
Tiếp theo, Brenda's dream of becoming a firefighter came true. Câu này có nghĩa là ước mơ trở thành một người lính cứu hỏa của Bergman đã trở thành sự thật. Và hiện tại thì cô ấy đang làm lính cứu hỏa. Vì thế nên việc cô ấy đã giảng dạy ở FDNY là một câu nhận định sai. Tiếp theo, she and other female firefighters became targets of laughter, anger from the coworkers and local people. Đây là một nhận định đúng và nhận định này đã được đề cập trong bảng True, False, Not Given. Tiếp theo, they paid a heavy price to win equality. Đây chính là một nhận định khiến chúng ta có thể thấy rằng là nhận định ở trong bảng True, False, Not Given là một nhận định đúng. Ở trong bảng True, False, Not Given còn một nhận định nữa, đó là Brenda passed the written test. Ở trong này thì không có chỗ nào nhắc đến written test cả, vì thế nên đó là một câu không được đề cập, not given. Okay, so in this lesson today, we just learned pronunciation with stress in 2-syllable words. Next, we learned listening skills, listening about same job, same pay. And last but not least, we just learned reading skills about gender equality in employment. Vậy là trong bài học ngày hôm nay thì chúng ta đã cùng nhau học về phát âm, trọng âm trong những từ có hai âm tiết. Tiếp theo đó chúng ta đã cùng nhau học về kỹ năng nghe về chủ đề, thù lao, liệu có giống nhau. Và cuối cùng là chúng ta đã học về kỹ năng đọc, vấn đề về việc tuyển dụng và sự công bằng trong tuyển dụng. That is the end of the lesson today. Thank you for listening and see you next time.